Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến mới nhất của tuyệt thế đường môn 2, trước thềm kỳ sát hạch đầu năm được diễn ra, đám người Đới Hoa Bân và Hoắc Vũ Hạo đã thiết lập một cuộc đổ ước. Dưới sự chứng giám của lão sư Chu Y, trong bài thi sát hạch, đội nào giành được điểm số cao hơn sẽ chiến thắng và đội thua cuộc sẽ phải dập đầu nhận lỗi với đối phương. Và rất nhanh, ngày diễn ra buổi khảo sát cũng đến, với thân phận là lớp trưởng ban 1, Hoắc Vũ Hạo là người đầu tiên lên sàn thi đấu. Ngay khi hắn lựa chọn hồn thú trăm năm là mục tiêu, tất cả các học viên khác đều tỏ ra khinh thường hắn. Thế nhưng, khoảnh khắc lồng sắt được mở ra, một con phong linh lang lao tới, Hoắc Vũ Hạo đã lập tức phóng thích ra hồn hoàn của mình. Ngay khi màu đỏ thẫm của hồn hoàn cùng áp lực khổng lồ từ trên người Vũ Hạo phóng thích ra, tất cả hồn thú trong đấu thú khu đã bị dọa cho mất hết khả năng chiến đấu. Về phía Đới Hoa Bân, gã vô cùng thất kinh, chứng kiến hồn hoàn 10 vạn năm của kẻ thù không đội trời chung, gã liền bị dọa cho toát mồ hôi hột. Đám người Chu Lộ và Thôi Nhã Khiết cũng bị một màn này dọa cho sợ hãi, ngã ngồi trên mặt đất. Tuy nhiên, sự kiện này đã khiến buổi khảo hạch bị hoãn lại. 2 ngày sau khi đám hồn thú khôi phục lại, cuộc thi lại tiếp tục diễn ra. Lần này, đại diện ban 1, Vương Đông là người tiến hành bài thi đầu tiên. Các đệ tử khác cũng không ngạc nhiên về việc này. Lúc trước, Hoắc Vũ Hạo nhờ vào hồn kỹ đặc biệt của mình mới có thể hù dọa các hồn thú khác. Nhưng lúc này, hắn đã không được sử dụng lại hồn kỹ đó. Vì thế, lớp 1 cần có một đệ tử xuất sắc đánh trận đầu tiên. Nhưng Đới Hoa Bân lại thấy khác, hắn nghĩ Hoắc Vũ Hạo đang sợ hãi nên không dám ra trận. Tưởng tượng đến cảnh đối phương quỳ xuống nhận sai thì cảm giác vui sướng vì được sỉ nhục của gã đã hóa thành oán độc hận thù. Dĩ nhiên với sức mạnh cường đại của mình, Phương Đông không hề do dự lựa chọn chiến đấu với hồn thú ngàn năm. Khoảnh khắc lồng sắt được mở ra, một con thị huyết ma hùng lập tức lao về phía Vương Đông. Lúc này, hắn không dám chần chừ mà lập tức xuất ra vũ hồn của mình. Trong phút chốc, tất cả mọi người đều thất kinh vì 3 hồn hoàn dưới chân hắn. Đây cũng chính là một bí mật của Vương Đông. Hồn hoàn thứ 3 của hắn cũng là một hồn hoàn ngàn năm. Bước vào cảnh giới hồn tôn, hắn đã có 2 hồn hoàn ngàn năm, mà hồn hoàn của hắn cũng không giống như hồn kỹ mô phỏng của Hoắc Vũ Hạo, nó thực sự là thực lực chân chính. Và không nằm ngoài dự đoán của tất cả mọi người, Phương Đông thi triển ra điệp thần trảm đánh bại đối phương, đã lập tức xuất sắc hoàn thành bài thi của mình với số điểm gần như tuyệt đối. Đến lượt thi tiếp theo của ban 2, Đới Hoa Bân là người đầu tiên xuất trận, gã cũng không có lý do gì lựa hồn thú yếu ớt. Đối thủ của gã là một con phong hổ tu vi vạn năm. Trong cuộc chiến lưỡng hổ phân tranh, Đới Hoa Bân coi con hổ này chính là Hoắc Vũ Hạo mà liều mình sát phạt. Kết quả các lão sư không kịp ngăn cản hắn ra tay, cho nên con phong hổ xấu số kia lập tức mất mạng. Số điểm mà Đới Hoa Bân nhận được không ngờ còn cao hơn Vương Đông một chút. Trong khi gã vô cùng tự tin về thành tích của mình, thì Hoắc Vũ Hạo cũng tiến vào bài khảo hạch. Dưới sự thất kinh của mọi người, hắn lựa chọn hồn thú ngàn năm. Lần này, may mắn đối thủ của hắn là một con hỏa diễm sư vương. Tuy nhiên, bởi vì không được sử dụng lại kỹ năng mô phỏng, cho nên Hoắc Vũ Hạo mới đầu đã phóng thích ra hồn kỹ thứ 2 của Vũ Hồn Linh Mâu. Một con bạch hổ cũng xuất hiện sau lưng hắn. Tuy nhiên, chỉ dùng khư ảnh gầm lên một tiếng, toàn bộ đấu trường bị bao phủ bởi sương mờ. Lúc này, hắn lập tức phóng thích ra vũ hồn thứ 2, dựa vào bản chất khắc chế của cực hạn chi băng đã lập tức khiến đối thủ quỳ xuống nhận thua. Và thành tích vượt ngoài mong đợi, sự thể hiện của hắn được các lão sư đánh giá rất cao và giành được điểm tuyệt đối. Tiêu Tiêu và 2 thành viên khác của nhóm Đới Hoa Bân cũng đều hoàn thành bài sát hạch với thành tích tốt. Tuy nhiên, khi tổng kết lại, số điểm của nhóm Hoắc Vũ Hạo có phần nhỉnh hơn, bởi vậy bọn hắn đã giành chiến thắng. Nhất thời, Đới Hoa Bân cảm thấy ngực mình đau nhói, hắn quá tự tin càng bị đả kích mạnh mẽ. Lúc này, đến cả nội tâm của hắn cũng không thể chịu nổi nữa. Hai mắt Đới Hoa Bân đã hằn từng tia máu. Tuy nhiên, theo như ước định và sự chứng kiến của rất nhiều người, hắn không thể nuốt lời. Đi đến trước mặt 3 người Hoắc Vũ Hạo, hắn nhắm chặt hai mắt. Chu Lộ thấy vậy giật mình hét lên một tiếng, rồi vội vàng chạy đến đỡ lấy Đới Hoa Bân, nhưng lại bị hắn vẫy tay đuổi đi. Tích tắc sau, gã quỳ rạp xuống đất gầm giọng nói: "Ta sai rồi." Vừa nói gã vừa dập đầu xuống đất một cái, sau đó đứng lên quay đầu bỏ chạy. Khi nghe được câu nói của gã, cả người Hoắc Vũ Hạo liền trở nên ngây dại, sống mũi có chút cay cay, hắn nhìn về phía hư không thầm nhủ: "Mẫu thân, người nghe rõ chưa? Đới Hoa Bân vừa xin lỗi con đấy, hắn là con trai của người đàn bà kia. Nhưng bây giờ mọi thứ chỉ mới bắt đầu thôi, người chịu khổ suốt 10 mấy năm, con nhất định sẽ đòi lại cho bằng sạch." Sau vụ việc này, Đới Hoa Bân cũng tuyệt nhiên không thể nuốt trôi cơn tức, hắn cũng lên kế hoạch cho người ám sát Hoắc Vũ Hạo. Video đến đây là hết, để biết thêm nhiều điều thú vị hơn, đừng quên ấn đăng ký kênh các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.